Vâng, xin kính chào quý vị và các bạn. Chúng ta lại đến với video tiếp theo PC Gaming. Chúng ta sẽ chỉ còn vài ngày nữa là bước sang năm mới năm 2019. Thì nhân dịp năm mới mình xin gửi lời cảm ơn chân thành đến tất cả quý vị và các bạn đã quan tâm và ủng hộ mình trong suốt thời gian qua. Và hy vọng trong năm tới thì các bạn sẽ vẫn tiếp tục ủng hộ mình để mình có động lực ra nhiều video clip hay và ý nghĩa hơn cho anh em trong thời gian sắp tới. Và nhân dịp năm mới thì mình cũng xin gửi lời chúc đến toàn thể quý vị và các bạn một năm mới sức khỏe, nhiều niềm vui, thật may mắn và thành công trong công việc các bạn nhé. Và để có một cái Tết nó trọn vẹn hơn với những anh em có điều kiện kinh tế nó chưa được đơn giản lắm giống mình ấy, thì hôm nay mình xin giới thiệu với anh em một cái cây với cái giá thành nó chỉ loanh quanh tầm khoảng 4,6 triệu. Ở cái thời điểm hiện tại thì giá linh kiện đã xuống đến tụt quần rồi, sang năm thì có thể là cởi quần nữa, nên là chúng ta sẽ có một cái cấu hình với sức mạnh tương đối ngon và cái giá thành thì khá là rẻ, phù hợp với cái thời điểm hiện tại để anh em có thể kéo được hầu hết tất cả các tựa game, mà nó còn mạnh hơn cả cái cây mà mình bui cách đây 6-7 tháng, cái cây 5 triệu mạnh nhất tầm đá ấy. Thì đây là một cái cây mà mình bui cho cái bạn mà đang trên đường đến, thì chúng ta sẽ điểm qua tất cả các cái linh kiện và cài đặt trước khi bạn ấy đến, để tí các bạn đến bạn ấy test game các bạn nhé. Thì chúng ta sẽ đến với chi tiết linh kiện đầu tiên, đó chính là chiếc mainboard. Thì hôm nay mình sẽ sử dụng một chiếc main khá là quen thuộc, đó là chính là con Giga H61 các bạn nhé. Thì nghe đến H61 thì có thể có nhiều bạn sẽ cảm thấy nó gì đó nó hơi cổ cổ và sâu sâu. Tuy nhiên thì phiên bản mình đang cầm trên tay đó là phiên bản version 5 của Giga các bạn nhé. Với phiên bản version 5 này thì cái thời gian sản xuất nó gần với con H61 ấy, với con H81 ấy. Nên là các bạn yên tâm là nó còn rất là mới. Đó, các bạn nhìn này. Mới trinh, sạch sẽ, sáng bóng, không có hiện tượng bị oxy hóa hay gì giết gì cả. Đấy, tất cả các cái góc cạnh đều đẹp, sáng bóng, sạch sẽ các bạn nhé. Thì với việc sử dụng con main H61 như này thì chúng ta sẽ sử dụng một thanh RAM 3 DDR3 bớt 1600 và đến từ Kingston các bạn nhé. Đó. Đấy, Kingston này. Và cái thời gian con này còn khá là mới luôn. Con này mới mua 2019 nữa này. Đó, tháng 1 năm 2019 mới keng. Đó là main và RAM rồi. Bây giờ chúng ta sẽ còn chip. Chip thì đương nhiên chúng ta sẽ sử dụng một con chip của Intel thế hệ thứ 3 rồi. Thì H61 mà chúng ta sẽ chỉ sử dụng thế hệ thứ 3 được thôi, không thể sử dụng thế hệ thứ 4 được. Để con chip dưới này là con chip gì, các bạn chờ một chút mình lau đi cho các bạn xem. Đó, đây chính là con chip vô cùng quen thuộc của chúng ta. Đó chính là con i5 3470 các bạn nhé. Với 4 nhân và 4 luồng thì anh em yên tâm là nó có thể kéo được hầu hết tất cả các tựa game ở thời điểm hiện tại. Và nó chỉ thua kém con i5 đời thứ 4 khoảng 10% thôi. Còn so với i5 đời thứ 3 mà 3570 ấy, thì con này chỉ thua kém cũng một tí xíu thôi. Để chúng ta có thể cảm nhận được sự khác biệt thì chắc là không thể cảm nhận được đâu. Phải có phần mềm của máy móc đo thì chắc là mới thấy được khác biệt một tí thôi. Nên các bạn yên tâm là với cấu hình như này là khá là phù hợp với cái giá thành cũng như là cái hiệu năng rồi. Thì đó là về main, chip và RAM rồi. Bây giờ chúng ta sẽ đến một linh kiện nữa vô cùng quan trọng, đó chính là VGA. Và con VGA ngày hôm nay mình cũng sử dụng là một con VGA đến từ hãng Giga với hai fan khá là đẹp, sạch sẽ, sáng bóng. Và con này chính là con Giga GTX 950 2GB DDR5 anh em nhé. Đó. Thì với con 950 như này thì anh em có thể yên tâm là nó có thể kéo được hầu hết tất cả tựa game. Tất nhiên là không phải max setting đâu, nhưng mà cũng đủ để anh em có thể kéo được tất cả các tựa game rồi. Và vừa nó chỉ thua kém mỗi con 960 với cả con 1050 Ti và thua một chút xíu với con 1050 thường các bạn nhé. Các bạn yên tâm là nó có thể đáp ứng hầu hết tất cả các tựa game. Và em nó cũng còn khá là ngon. Đó, các bạn có thể nhìn này. Đấy, sạch sẽ, không có hiện tượng gì sét gì cả. Đó. Tản tiếc này, sáng đẹp luôn. Thì đó là về main, chip, RAM và cả màn hình rồi. Còn nguồn vào cứng thì mình sẽ sử dụng một con nguồn Hanki 400W để có cái chân nguồn 6 pin ở đây nha các bạn nhé. Và ổ cứng mình sẽ sử dụng ổ cứng 250GB. Bây giờ chúng ta sẽ lắp tất cả vào và cài đặt để chờ bạn nên đến bạn nên test xem là với cái cấu hình như này thì nó sẽ đáp ứng tất cả các tựa game như thế nào các bạn nhé. Ok, chúng ta sẽ cùng lắp ráp nào. Rồi, mình đã lắp ráp xong rồi đấy nhá. Chủ máy thì ngồi ngay sau không biết test mà cũng ngại lên hình anh em ạ. Thôi để mình test hộ bạn đấy vậy. Đấy, cấu hình đây. Core i5 3470 4x4 luồng. Bên này H61 này.
RAM 18GB à, bớt 1.600 à, graphic là 950 à, 2GB DDR5. Rồi ok. Ta xem qua setting của nó tí à. Video này, tất cả là medium. Đó. Đấy. Làm quả pháo. Mày bướng này tan nhà ngay. Mới chơi trò này à? Trò này hay luôn đấy. Nhưng máy về thì kiểu gì mới chơi. Về nghiền là chơi rồi. Đấy. Về rất nhiều trò mới. FPS rất là cao luôn nhá. Đấy. Cái này chắc là phải để lên Ultra được đấy. Tí mình để thử Ultra xem sao. Mày bướng này. Trời, đấy, đổ nhà ngay. Nhiệt độ CPU vẫn đang rất mát. Hoạt động có 80 mấy % thôi, GPU 100% rồi. Ultra xem sao. Ok, đã lên Ultra. Ultra FPS xuống còn 4 mấy nhưng vẫn đang Ultra nhá. Quá là chất. Mà đang test trên màn 24 inch Full HD. Có thấy bị sóng hình không? Không đúng không? Mét. Bán là bướng này. FPS cao. Nói chung là ổn định. trò này không ăn thua gì với cấu hình này rồi. Ultra setting mà như này là không thấy có vấn đề gì cả, chả thấy rứt lag gì cả. Tăng này không leo lên tường à. Ui giời. Lu thằng này cho bẹp. Lu con lợn nào nó chui nó chết. Thôi chúng ta thử trò khác rồi, trò này nhẹ quá rồi. Okay, setting Ultra luôn cho gấu. Test rồi. Ok. Ultra setting của Far Cry 5 trên cấu hình 4:6. 46 cho nó đẹp. FPS không cao lắm đâu, nhưng mà chơi khá mượt, chưa thấy có hiện tượng rực lag. Thằng này ăn bao nhiêu đạn nó không chết nhỉ? Đứng ở cửa ăn bao nhiêu đạn không chết? Làm con hiêu về nướng Tết. Chưa thấy giật lag Tết gì này cả. cũng có hiêu. Ăn thịt hiêu Tết nó mới ngon. Nhưng đã được coi con hiêu đâu. Tết này con hiêu không chết. Tết này không có hiêu. Đâu rồi, con lợn này ra đây. Ui giời. Ngoéo con thằng. FPS không cao lắm nhưng mà không có hiện tượng giật lag gì cả. Vẫn rất là ok. Chạy mượt luôn. CPU lên hơn 70 độ một tí. Vẫn ngon. Khá là mượt mà, không có gì cả. Chưa giật lag gì cả, không thấy xé hình đúng không? Không bị bay hình lag hình gì cả. FPS thì không cao lắm nhưng mà chúng ta đang Ultra mà thế này là ngon rồi. Ô, chết bố rồi. Ông mèo á. Chết rồi. Vì nó bắn nó tạch rồi. Tôi lại đổi trò khác rồi. Đến với setting của GTA 5 graphic đây anh em nhá. Mặc dù là chỉ có 2GB thôi nhưng mà mình cũng để max setting của GTA 5 luôn. Đấy, ok. Ta sẽ chiến GTA 5 với cấu hình 4:6 để xem chạy như nào. FPS cũng rất là ngon, đang gần 50 FPS. Ấy rồi. Nhiệt độ với CPU sang trò này lại xuống rồi, mát mẻ rồi, 60 mấy độ thôi. GPU thì từ lấy giờ quá mát, chưa đến 65 độ, toàn là 50 mấy độ thôi. Và hoạt động 90 mấy % luôn. GTA với max setting chạy chả có gì phải nói nữa cả, mà cũng chả biết nói gì nữa. Hình ảnh đẹp, game quá mượt rồi. Đâm thế nó mới có tình huống, chạy một cách bon luôn thì làm gì có tình huống gì để đâm người ấy. Đấy là chưa đâm người đấy, quá ngon, ok rồi. Chúng ta sẽ chuyển sang trò khác thôi. Ấy rồi, không thoát ra rồi, chuyển sang trò khác. Chúng ta đang đến với PUBG với mức setting là medium. FPS cũng tương đối là ngon, mặc dù là đang nhảy dù. Nhiệt độ vẫn rất là mát, CPU với GPU cũng đang rất là mát. Ui giời. 62 rồi kìa, đấy, FPS lên rồi. Bắt đầu đi.
nhảy xuống cái là lên luôn. Nhiệt độ GPU lên 70, 71, 69, vẫn còn mát đấy. 950 mà như này là mát rồi. FPS đang 6 mấy, rất là cao. Có khi lại chỉnh được lên 2 setting như đùa. FPS như này là để 2 setting rồi đấy. Mà thôi để này bắn cho nó ngon. CPU vẫn đang 6 mấy độ, GPU lên 72 độ rồi. Nhưng mà thử chưa không nói ra. ấy rồi. Ở đâu đấy? Nó không bắn mình. FPS vẫn đang rất ổn định nha, chưa thấy tụt gì anh em nhá. Siêu hoạt động có 40 mấy %, nhẹ tinh, chưa thua gì. Bắn ở đâu ấy? Nói chung là cấu hình 4 củ 6 để anh em có thể thỏa mãn đam mê Tết thế này là cũng ok rồi. Không gì phải nghĩ nữa cả. Tất cả những game hot và khá nặng đều được kéo rất là êm. Mỗi PUBG thì chúng ta không thể mắc được thôi. Lòng mà là 3 mạng rồi, vớ vẩn để bắn thằng cuối cùng là được thôi. Chỉ cần bắn một thằng nữa. Có ngắm chưa? Chết rồi, chạy nhanh. Bò chưa được mặt nào. Ấy đù. Ở đâu đấy? Đâu rồi? Nó bắn ở góc nào đấy? Đây trước này. Đấy. Phơ đi. Nó gốc cây kìa. Ăn đi. Đấy. Nó chạy. Chết chưa? Nó lấp tảng đá rồi. Ăn nó đi. Thật thòa. Đấy bây giờ như này là combat rồi không? Vừa đứng ở trong bo, ngoài bo nữa là chuẩn rồi đấy. Nhiều hiệu ứng rồi. Chỉ ăn hàng ngày nữa là xong. Úi rồi. Quẩy. 42. Nói chung là như thế là cũng ok rồi. Chúng ta sẽ dừng ở đây thôi. Các bạn có thể ngắm lại em nó lần nữa rồi chúng ta sẽ dừng video clip ở đây. Rồi xin cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các video clip sau. Nhìn lại em nói nha, hình ảnh rất là đẹp.